Bài 1, tôi xin lỗi tuổi trẻ 15 phút. Anna, tôi xin lỗi vì đã trễ 15 phút. Một cái gì đó bất ngờ xuất hiện. Không có vấn đề gì, John. Cuộc sống xảy ra, và sự chậm trễ là điều dễ hiểu. Mọi thứ có ổn không? Vâng, mọi thứ đều ổn bây giờ. Tôi xin lỗi vì đã để bạn chờ đợi. Không sao đâu, John. Đừng lo lắng về điều đó. Có điều gì chúng ta cần bắt kịp hoạch thảo luận không? Không hẳn, tôi nghĩ tất cả chúng ta đều bị bắt kịp. Có điều gì bạn muốn chia sẻ hoặc nói về không? Không có gì cụ thể xuất hiện trong đầu vào lúc này. Tôi chỉ vui vì mọi thứ đều ổn. Cảm ơn bạn đã hiểu, Anna. Tôi đánh giá cao sự linh hoạt của bạn. Chào mừng bạn, John. Tất cả chúng ta đều có những khoảnh khắc khi mọi thứ không diễn ra theo kế hoạch. Hãy tiến về phía trước và tập trung vào hiện tại. Bài học 2, tôi nghĩ rằng tôi có thể đã bị mất điện thoại. Anna, tôi dường như không thể tìm thấy điện thoại của mình ở bất cứ đâu. Tôi nghĩ tôi có thể đã đánh mất nó. Ồ không, thật sao? Thật không may. Bạn đã kiểm tra tất cả những nơi thông thường như túi tiền của bạn hoặc xung quanh nhà chưa? Vâng, tôi đã tìm khắp nơi. Tôi thậm chí còn quay lại bước chân của mình, nhưng vẫn không có dấu hiệu của nó. Thật là bức bối. Bạn đã thử gọi điện thoại của mình hoặc sử dụng ứng dụng theo dõi để xác định vị trí của nó chưa? Tôi đã làm, nhưng nó ở chế độ im lặng, vì vậy tôi không thể nghe thấy nó đổ chuông. Và thật không may, tôi đã không cài đặt ứng dụng theo dõi. Tôi hiểu rồi. Có thể bạn có thể thử liên hệ với nhà cung cấp dịch vụ của mình để xem liệu họ có thể giúp theo dõi hoặc vô hiệu hóa điện thoại hay không. Đó là một ý kiến hay. Tôi sẽ liên hệ với họ ngay lập tức và xem liệu họ có thể giúp tôi không. Hy vọng họ có thể cung cấp một số hướng dẫn. Trong thời gian chờ đợi, hãy đảm bảo thay đổi mật khẩu của bạn và theo dõi bất kỳ hoạt động đáng ngờ nào. Điểm 2. Tôi sẽ thực hiện các biện pháp phòng ngừa đó để bảo vệ thông tin cá nhân của mình. Cảm ơn vì đã nhắc nhở tôi, Anna. Chào mừng bạn, John. Mất điện thoại có thể gây bất tin, nhưng hãy nhớ rằng đó chỉ là một thiết bị. Điều quan trọng là giữ an toàn và bảo mật. Cô nói đúng, Anna. Đó chỉ là một thất bại tạm thời. Tôi sẽ tập trung vào việc giữ an toàn và tìm ra giải pháp. Cảm ơn sự ủng hộ của bạn. Bài học 3, gần đây có vấn đề với nguồn cung cấp nước của chúng tôi. Anna, gần đây có một vấn đề với nguồn cung cấp nước của chúng tôi. Chúng tôi đã trải qua áp suất nước thấp và đôi khi không có nước nào cả. Ồ không, điều đó thật bất tin. Bạn đã báo cáo nó cho công ty nước hoặc quản lý tòa nhà chưa? Vâng, tôi đã cho họ biết về vấn đề này. Họ nói rằng họ đang làm việc để sửa chữa nó, nhưng phải mất nhiều thời gian hơn dự kiến. Điều đó có thể gây bức bối. Trong thời gian chờ đợi, bạn có kế hoạch dự phòng nào cho nước không? Tôi đã cất giữ một số chai nước để đề phòng. Nó không nhiều, nhưng nó sẽ giúp ích trong trường hợp khẩn cấp. Suy nghĩ tốt. Luôn luôn không ngoan khi có một nguồn cung cấp dự phòng. Bạn đã xem xét các lựa chọn thay thế khác như sử dụng nước từ các nguồn gần đó hoặc liên hệ với dịch vụ giao nước chưa? Tôi vẫn chưa khám phá những lựa chọn đó. Tôi sẽ xem xét các nguồn nước gần đó và xem liệu dịch vụ giao hàng có sẵn trong khu vực của chúng tôi hay không. Đó là một ý kiến hay. Điều quan trọng là phải tiếp cận với nước sạch cho nhu cầu hàng ngày. Hãy cho tôi biết nếu bạn cần bất kỳ hỗ trợ nào trong việc tìm kiếm của bạn. Cảm ơn, Anna. Tôi đánh giá cao sự hỗ trợ của bạn. Hy vọng vấn đề cấp nước sẽ sớm được giải quyết.
Chào mừng bạn, John. Tôi cũng hy vọng như vậy. Giữ đủ nước và hãy hy vọng vào một giải pháp nhanh chóng. Bài 4. Tôi nghe một tin đồn lan truyền rằng Elsa là bạn gái mới của tôi. Anna, tôi nghe một tin đồn lan truyền rằng Elsa là bạn gái mới của tôi. Chỉ muốn làm rõ rằng nó không đúng. Ồ, thật á? Điều đó thật thú vị. Chà, đó chỉ là một tin đồn, vì vậy tôi sẽ không chú ý quá nhiều đến nó. Vâng, anh nói đúng. Tin đồn có thể lan truyền nhanh chóng, nhưng nó không biến chúng thành sự thật. Tôi chỉ muốn chắc chắn rằng không có sự nhầm lẫn. Tôi hiểu. Luôn luôn tốt để làm rõ mọi thứ và tránh hiểu lầm. Mọi người có xu hướng đưa ra cách giả định dựa trên tin đồn. Chắc chắn rồi. Tôi đánh giá cao tình bạn của chúng tôi, và tôi không muốn bất cứ điều gì gây nguy hiểm cho điều đó. Cảm ơn vì sự hiểu biết, Anna. Không có vấn đề gì, John. Tình bạn của chúng tôi cũng rất quan trọng đối với tôi. Đừng lại lằng vẻ những tin đồn cuối cùng họ sẽ chết đi. Cảm ơn vì đã trấn an tôi, Anna. Nó có ý nghĩa rất nhiều. Hãy tập trung vào tình bạn của chúng tôi và bỏ qua những tin đồn. Bài học 5. Bạn đã nghĩ đến việc mua sách mới cho trẻ em của chúng tôi. Anna, bạn đã nghĩ đến việc mua sách mới cho trẻ em của chúng tôi cho học kỳ sắp tới chưa? Vâng, tôi đã xem xét nó. Điều quan trọng là phải có các nguồn lực cần thiết cho việc học của họ. Chắc chắn rồi. Bạn có danh sách những cuốn sách họ sẽ cần không? Tôi muốn đảm bảo rằng chúng ta có được mọi thứ kịp thời. Vâng, tôi đã kiểm tra trang web của trường để biết danh sách cần thiết. Tôi có thể chia sẻ nó với bạn. Điều đó sẽ hữu ích. Có địa điểm hoặc trang web cụ thể nào mà bạn đề xuất để mua sách không? Tôi đã nghe những điều hay về các hiệu sách trực tuyến cung cấp sách giáo khoa với giá trị cao. Chúng tôi cũng có thể kiểm tra các hiệu sách địa phương hoặc xem trường có bất kỳ khuyến nghị nào không. Hiệu sách trực tuyến nghe có vẻ thuận tiện. Chúng tôi có thể so sánh giá cả và tìm các ưu đãi tốt nhất. Hãy đảm bảo đặt hàng sớm để tránh bất kỳ sự chậm trễ nào. Đó là một điểm tốt. Chúng tôi nên đặt hàng sớm để đảm bảo họ đến trước khi học kỳ bắt đầu. Bạn có nghĩ rằng chúng ta cũng nên cân nhắc mua bất kỳ cuốn sách bổ sung hoặc hướng dẫn học tập nào không? Nó có thể đáng để xem xét, đặc biệt nếu họ có thể cung cấp hỗ trợ và nguồn lực bổ sung cho việc học của họ. Chúng tôi có thể kiểm tra với giáo viên của họ để biết bất kỳ khuyến nghị nào. Ý tưởng tuyệt vời. Hãy liên hệ với giáo viên của họ và xem liệu có bất kỳ tài liệu bổ sung nào mà họ đề xuất không. Nghe giống như một kế hoạch. Bằng cách đó, chúng ta có thể đảm bảo con cái chúng ta có mọi thứ chúng cần để thành công trong học tập. Chắc chắn rồi. Đầu tư vào giáo dục của họ là rất quan trọng. Cảm ơn vì đã dẫn dắt điều này, Anna. Chào mừng bạn, John. Đó là một nỗ lực của nhóm. Tôi rất vui vì chúng tôi ở cùng một trang khi nói đến giáo dục con cái của chúng tôi. Bái sao, bạn có muốn uống gì không? Anna, cô có muốn uống gì không? Tôi sắp tự pha cho mình một tách cà phê. Chắc chắn rồi, John. Cà phê nghe có vẻ tốt. Tôi cũng sẽ uống một cốc, làm ơn. Tuyệt vời. Làm thế nào để bạn uống cà phê của bạn? Đường, sữa hay bất cứ thứ gì khác? Chỉ cần một chút sơ, làm ơn. Tôi thích nó dạng kem nhưng không quá mạnh. Ghi chú, tôi sẽ làm nó theo cách bạn thích. Bạn có thích bất kỳ thương hiệu hoặc hương vị cụ thể nào không? Tôi không quá kén chọn.
Bất cứ điều gì bạn có trong tay đều ổn với tôi. Làm tôi ngạc nhiên. Được rồi, tôi sẽ làm bạn ngạc nhiên với một cái gì đó tốt đẹp. Để tôi chuẩn bị cà phê. Bạn có cần bất cứ điều gì khác không? Không, đó là tất cả cho bây giờ. Cảm ơn anh đã đề nghị, John. Tôi đánh giá cao điều đó. Chào mừng bạn, Anna. Đó là niềm vui của tôi. Tôi sẽ quay lại với cà phê trong thời gian ngắn. Bye bye, bạn có muốn đi chơi tennis với tôi không? Anna, cô có muốn đi chơi tennis với tôi không? Thời tiết rất tuyệt, và tôi nghĩ sẽ rất vui khi chơi một vài vòng. Tennis nghe có vẻ là một ý tưởng tuyệt vời, John. Tôi đã không chơi trong một thời gian, nhưng tôi rất muốn thử nó. Thật tuyệt khi nghe. Chúng tôi có thể có một trận giao hữu và tận hưởng một số bài tập cùng một lúc. Đem tôi vào. Chúng ta nên mang theo vợt của chính mình, hay bạn có thêm một cái? Tôi có thêm một cây vợt, vì vậy đừng lo lắng ở đó. Chỉ cần đảm bảo mặc quần áo thoải mái và mang theo một chai nước. Sẽ làm được. Tôi sẽ đảm bảo ăn mặc phù hợp và giữ nước. Bây giờ chúng ta gặp nhau. Chúng ta gặp nhau ở sân tennis lúc 4 giờ chiều thì sao? Điều đó sẽ cho chúng ta đủ thời gian để khởi động. Nghe có vẻ tốt. Tôi sẽ gặp bạn ở đó vào lúc 4 giờ chiều hay chơi một trò chơi quấn vợt vui vẻ và tràn đầy năng lượng. Chắc chắn rồi. Tôi đang mong chờ nó. Hẹn gặp lại trên sân, Anna. Bài tản, gần đây tôi bị đau họng. Anna, gần đây tôi bị đau họng. Nó đã làm phiền tôi trong vài ngày nay. Ồ không, điều đó không dễ chịu. Bạn đã thử bất kỳ biện pháp khắc phục nào hoặc dùng bất cứ điều gì cho nó chưa? Tôi đã uống trà ấm với mật ong, và nó giúp giảm nhẹ tạm thời. Nhưng sự đau nhức tiếp tục quay trở lại. Có thể đáng để đi khám bác sĩ nếu nó vẫn tồn tại. Họ có thể xác định nguyên nhân và cung cấp phương pháp điều trị thích hợp. Anh nói đúng. Nếu nó không cải thiện sớm, tôi sẽ đặt một cuộc hẹn để kiểm tra nó. Y hành. Trong khi đó, bạn cũng có thể thử súc miệng bằng nước muối ấm để làm dịu cổ họng. Tôi sẽ thử điều đó. Cảm ơn bạn đã gợi ý, Anna. Hy vọng nó giúp giảm bớt sự khó chịu. Chào mừng bạn, John. Tôi hy vọng nó sẽ sớm tốt hơn. Hãy cẩn thận và nghỉ ngơi, giọng nói của bạn càng nhiều càng tốt. Cảm ơn, Anna. Tôi đánh giá cao sự quan tâm và lời khuyên của bạn. Tôi sẽ bình tĩnh và cho cổ họng nghỉ ngơi. Bài 9, hôm nay bạn có đi làm không? Anna, hôm nay cô đi làm chứ? Tôi tự hỏi liệu chúng ta có thể đi chung xe không? Trên thực tế, hôm nay tôi đang làm việc ở nhà. Tôi có một số nhiệm vụ mà tôi có thể hoàn thành từ xa. Thật tiện lợi. Tôi cũng có tùy chọn làm việc tại nhà, nhưng tôi đang cân nhắc đến văn phòng để thay đổi cảnh quan. Tôi hiểu. Đôi khi một sự thay đổi trong môi trường có thể là mới mẻ. Nhưng nếu bạn thích, chúng tôi vẫn có thể đi chung xe vào những ngày khác. Nghe có vẻ như là một kế hoạch tốt. Chúng tôi có thể phối hợp và đi chung xe vào những ngày cả hai chúng tôi đến văn phòng. Chắc chắn rồi. Đó là một cách tuyệt vời để tiết kiệm thời gian đi lại và giảm lượng khí thải carbon của chúng ta. Tôi hoàn toàn đồng ý thêm vào đó. Thật tuyệt khi có một số công ty trong quá trình đi làm. Chúng ta có thể bắt kịp hoặc nghe nhạc cùng nhau. Chắc chắn rồi.
Đi chung sẽ thêm một yếu tố xã hội cho việc đi làm và có thể làm cho nó thú vị hơn. Hãy lên kế hoạch cho tương lai. Nghe có vẻ tốt, Anna. Cảm ơn vì đã xem xét nó. Tôi sẽ cho bạn biết khi tôi quyết định đến văn phòng vào lần tới. Hoàn hảo. Hãy thông báo cho tôi, và chúng tôi sẽ phối hợp cho phù hợp. Hãy tận hưởng một ngày làm việc từ văn phòng hoặc ở nhà, John. Bài mới, tôi vừa mua một chiếc ví mới cho bạn. Anna, đoán xem. Tôi vừa mua một chiếc ví mới cho bạn như một bất ngờ. Ôi cha, John. Thật là chu đáo của bạn. Tôi thực sự cảm động. Cảm ơn bạn. Chào mừng bạn, Anna. Tôi nhận thấy chiếc ví cũ của bạn bắt đầu có dấu hiệu hao mòn, vì vậy tôi nghĩ đã đến lúc nâng cấp. Thật tuyệt vời khi bạn chú ý và hành động. Tôi đánh giá cao sự chú ý của bạn đến chi tiết. Tôi rất vui vì bạn thích cử chỉ này. Tôi hy vọng chiếc ví mới phù hợp với phong cách của bạn và phục vụ bạn tốt. Tôi chắc chắn nó sẽ hoàn hảo. Bạn có sở thích tuyệt vời, và tôi tin vào sức lựa chọn của bạn. Tôi không thể chờ đợi để xem nó. Tôi cũng rất hào hứng khi bạn nhìn thấy nó. Tôi biết bạn sẽ làm nó một cách tự tin và thanh lịch. Cảm ơn bạn một lần nữa, John. Nó có ý nghĩa rất nhiều đối với tôi. Bạn luôn biết cách làm cho tôi cảm thấy đặc biệt. Tôi rất vui, Anna. Nhìn thấy bạn hạnh phúc làm tôi hạnh phúc. Bạn xứng đáng với điều tốt nhất. Bài 11, khủng long luôn mê hoặc tôi. Anna, bạn đã bao giờ tự hỏi sẽ như thế nào khi nhìn thấy một con khủng long thực sự? Đúng vậy, John. Khủng long luôn mê hoặc tôi. Thật khó tin khi nghĩ về những sinh vật cổ đại này lang thang trên trái đất. Tôi đồng ý, kích thước và sự đa dạng của chúng thật đáng kinh ngạc. Tôi thường tưởng tượng sẽ như thế nào khi chứng kiến chúng trong môi trường sống tự nhiên của chúng. Nó sẽ vừa ly kỳ vừa truyền cảm hứng. Tôi thậm chí không thể tưởng tượng được tầm quan trọng tuyệt đối của một số loài khủng long lớn hơn. Và cơ hội quan sát hành vi của họ và hiểu thêm về cuộc sống của họ sẽ là một giấc mơ trở thành sự thật đối với nhiều nhà khoa học. Chắc chắn rồi. Thật đáng kinh ngạc khi chúng ta đã học được nhiều về khủng long thông qua cô sinh vật học, nhưng vẫn còn rất nhiều điều để khám phá. Đó là sự thật. Mỗi khám phá hóa thạch mới làm tăng thêm sự hiểu biết của chúng ta về những sinh vật cổ đại này và giúp vẽ nên một bức tranh rõ ràng hơn về thế giới của chúng. Tôi hy vọng các thế hệ tương lai sẽ được trải nghiệm một số dạng sinh vật giống khủng long, ngay cả khi chúng không hoàn toàn giống với những sinh vật trong quá khứ. Điều đó sẽ không thể tin được. Ai biết tương lai sẽ ra sao? Có lẽ những tiến bộ trong công nghệ có thể đưa chúng ta đến gần hơn với khả năng đó. Thật thú vị để suy nghĩ về nó. Cho đến lúc đó, chúng ta có thể tiếp tục ngạc nhiên trước những kỳ quan của khủng long thông qua sách, bảo tàng và phim ảnh. Chắc chắn rồi. Khủng long sẽ luôn quyến rũ trí tưởng tượng của chúng ta và nhắc nhở chúng ta về sự đa dạng đáng kinh ngạc của sự sống trong suốt lịch sử trái đất. Bài 12, tôi yêu súp mùa. Anna, bạn đã bao giờ thử súp ngô chưa? Tôi đã làm một số ngày hôm qua, và nó thực sự rất ngon. Ồ, tôi thích súp mùa. Đó là một trong những yêu thích của tôi. Bạn đã làm được nó như thế nào? Tôi đã sử dụng hạt ngô tươi, hành tây, tỏi và nước dùng rau làm cơ sở. Sau đó, tôi thêm một số loại thảo mộc và gia vị cho hương vị. Điều đó nghe có vẻ tuyệt vời. Bạn đã trộn súp để tạo thành kem, hay bạn đã để nó dai? Tôi thực sự đã làm một sự kết hợp.
Tôi trộn hầu hết súp để tạo thành kem, nhưng tôi dành một ít hạt ngô để thêm một chút kết cấu. Đó là một ý tưởng tuyệt vời. Tôi thích sức tương phản giữa kết cấu kem và dày. Bạn có trang trí nó với bất cứ thứ gì không? Vâng, tôi trang trí nó với một rắc các loại thảo mộc tươi sắc nhỏ và một chút dầu ô liu. Nó thêm một chút tươi mới. Nghe có vẻ như một món ăn chất lượng nhà hàng, John. Tôi rất ấn tượng. Tôi muốn thử món súp ngô của bạn một lúc nào đó. Cảm ơn bạn, Anna. Tôi sẽ rất vui khi làm nó cho bạn. Nó luôn thú vị hơn khi chia sẻ những món ăn ngon với bạn bè. Anh thật tử tế. Tôi đang mong chờ nó. Hãy cho tôi biết khi nào bạn có kế hoạch làm nó một lần nữa. Sẽ làm được, Anna. Tôi sẽ đảm bảo sẽ cảnh báo cho bạn. Đó sẽ là một bữa tiệc súp ngô. Bài 13. Ánh sáng trong phòng khách không hoạt động. Anna, bạn có nhận thấy rằng ánh sáng trong phòng khách bị hỏng không? Nó đang nhấp nháy và không bật đúng cách. Vâng, tôi cũng nhận thấy điều đó, John. Nó đang trở nên khá bất tiện. Chúng ta nên sửa nó càng sớm càng tốt. Tôi đồng ý điều quan trọng là phải có một phòng khách đủ ánh sáng, đặc biệt là vào buổi tối. Tôi sẽ gọi một thợ điện đến và xem nó. Điều đó sẽ rất tuyệt, John. Tốt nhất là giao nó cho các chuyên gia để đảm bảo nó được sửa chữa một cách an toàn và hiệu quả. Chắc chắn rồi. Tôi không muốn mạo hiểm với bất kỳ vấn đề điện hoặc thiệt hại thêm nào bằng cách cố gắng tự khắc phục nó. An toàn trên hết, thực sự. Trong khi đó, chúng ta có thể sử dụng một số đèn bổ sung hoặc giải pháp chiếu sáng tạm thời để làm bừng sáng căn phòng. Đó là một ý kiến hay. Chúng tôi có thể mang theo một số đèn sàn hoặc đèn bàn để cung cấp ánh sáng tạm thời cho đến khi đèn chính được cố định. Nó sẽ làm cho phòng khách trở nên tiện dụng và thoải mái hơn. Tôi đánh giá cao hành động nhanh chóng của bạn về vấn đề này, John. Không có vấn đề gì, Anna. Tôi muốn chúng tôi có một không gian sống tốt và ấm cúng. Tôi sẽ lên lịch thăm thợ điện ngay lập tức. Cảm ơn, John. Cách tiếp cận chủ động của bạn được đánh giá cao. Hãy cố định ánh sáng đo và tận hưởng một phòng khách đủ ánh sáng một lần nữa. Bài 14. Bạn đã bao giờ nghĩ về cuộc sống hưu trí lý tưởng của mình chưa? Anna, bạn đã bao giờ nghĩ về cuộc sống hưu trí lý tưởng của mình chưa? Bạn muốn làm gì khi bạn không còn phải làm việc? Đúng vậy, John. Tôi có một tầm nhìn về một sự nghỉ hưu hòa bình và trọn vẹn. Một điều tôi thích là đi du lịch và khám phá những nơi khác nhau trên thế giới. Điều đó nghe có vẻ tuyệt vời, Anna. Du lịch là một cách tuyệt vời để trải nghiệm các nền văn hóa mới, thử các món ăn mới và tạo ra những kỷ niệm lâu dài. Chắc chắn rồi. Tôi cũng hình dung việc dành thời gian chất lượng cho gia đình và bạn bè, trân trọng những kết nối đó và tạo ra những kết nối mới. Điều đó rất quan trọng. Xây dựng và nuôi dưỡng các mối quan hệ là điều mà chúng ta thường không có nhiều thời gian trong những năm làm việc của mình. Chính xác. Tôi cũng muốn theo đuổi những sở thích mà trước đây tôi có thể không có đủ thời gian, như vẽ tranh hoặc chơi nhảy cụ. Thật tuyệt vời, Anna. Nghỉ hưu là thời điểm hoàn hảo để khám phá và đắm chìm trong những đam mê mang lại cho chúng ta niềm vui và sự thỏa mãn. Và đừng quên chăm sóc sức khỏe và hạnh phúc của chúng ta. Tham gia tập thể dục thường xuyên, ăn uống tốt và ưu tiên chăm sóc bản thân là điều cần thiết. Chắc chắn rồi.
Duy trì sức khỏe thể chất và tinh thần tốt sẽ cho phép chúng ta tận hưởng trọn vẹn và tận dụng tối đa những năm nghỉ hưu của mình. Đồng ý, John. Cuối cùng, cuộc sống hữu trí lý tưởng của tôi là tìm kiếm sự cân bằng giữa thời gian, khám phá và phát triển cá nhân. Nghe có vẻ như là một kế hoạch nghỉ hưu toàn diện và đầy đủ, Anna. Tôi hy vọng cả hai chúng ta đều có thể sống được những ngày nghỉ hưu lý tưởng của mình khi thời điểm đến. Bài 15, tôi nhận thấy bạn có một kiểu tóc mới. Này Anna, tôi nhận thấy bạn có một kiểu tóc mới. Nó trông tuyệt vời. Cảm ơn, John. Vâng, tôi quyết định thay đổi mọi thứ một chút. Tôi muốn một phong cách ngắn hơn cho mùa hè. Nó phù hợp với bạn. Bạn đã đến tiệm làm tóc thông thường của bạn. Không, thực sự, lần này tôi đã thử một tiệm mới. Tôi nghe nói họ có một nhà tạo màu tài năng chuyên về những kiểu cắt hợp thời trang. Thật tuyệt. Bạn có phong cách cụ thể nào trong tâm trí không? Tôi đã cho nhà tạo màu xem một bức ảnh cắt tóc bột mà tôi thích. Chúng tôi đã thảo luận về nó, và cô ấy cũng đưa ra một số gợi ý. Đẹp. Mất bao lâu cho toàn bộ quá trình? Phải mất khoảng 1 giờ. Nhà tạo màu rất tỉ mỉ và dành thời gian để đảm bảo rằng nó phù hợp. Tôi có thể nói rằng cô ấy đã làm một công việc tuyệt vời. Tóc của bạn trông rất bóng bẩy và phong cách. Cảm ơn, John. Tôi thực sự hài lòng với cách nó diễn ra. Nó cũng cảm thấy nhẹ hơn và dễ quản lý hơn. Tôi có thể cân nhắc việc tự cắt tóc. Có khuyến nghị nào cho một thẩm mỹ viện tốt? Chắc chắn rồi. Tôi có thể cho bạn biết tên của tiệm mà tôi đã đến. Họ có một vài nhà tạo màu tài năng, vì vậy bạn có thể chọn một người bạn thích. Điều đó sẽ rất tuyệt. Tôi sẽ kiểm tra chúng. Cảm ơn bạn đã giới thiệu, Anna. Chào mừng bạn, John. Tôi chắc chắn bạn sẽ tìm thấy một stylist tuyệt vời ở đó. Hãy cho tôi biết nó diễn ra như thế nào. Sẽ làm được. Cảm ơn một lần nữa, Anna. Tận hưởng kiểu tóc mới của bạn. Cảm ơn, John. Hẹn gặp lại sau. Bài 16, bạn có nhận thấy xu hướng thời trang mới nào trong năm này không? Này Anna, bạn có nhận thấy xu hướng thời trang mới nào trong năm nay không? Vâng, chắc chắn. Một xu hướng tôi đã thấy là áo blazer oversize. Họ dường như ở khắp mọi nơi. Ồ, thật á? Nghe có vẻ thú vị. Tôi chưa thử phong cách này trước đây. Họ trông như thế nào? Chúng mang lại một cảm giác thoải mái và hơi nam tính. Bạn có thể kết hợp chúng với quần jean hoặc váy để có vẻ ngoài sang trọng. Thật tuyệt. Có xu hướng nào khác thu hút sự chú ý của bạn? Vâng, mùa sau đã trở lại. Chúng rất tuyệt để thêm nét giản dị và vui tươi cho trang phục. Mũ xô hả? Tôi nhớ những cái từ những năm 90. Thật thú vị khi xu hướng thời trang quay trở lại. Chắc chắn rồi. Một xu hướng khác là giày thể thao nhiều màu sắc. Chúng tạo thêm màu sắc nổi bật và dung cảm thể thao cho bất kỳ trang phục nào. Tôi đã thấy mọi người mặc những thứ đó. Họ chắc chắn nổi bật. Có xu hướng trang phục trang trọng nào không? Chà, tôi nhận thấy rằng áo blazer nhưng khá phổ biến cho những dịp trang trọng. Chúng mang đến một nét sang trọng và tinh tế. Áo blazer nhung nghe sang trọng. Tôi có thể cân nhắc mua một cái cho các sự kiện đặc biệt. Cảm ơn vì lời khuyên, Anna.
Chào mừng bạn, John. Xu hướng thời trang có thể rất thú vị để khám phá. Có gì thu hút sự chú ý của bạn gần đây không? Tôi đã thấy rất nhiều mẫu nhuộm cà vạt trên áo phông và áo hoodie. Nó mang lại cảm giác retro và thêm một chút độc đáo. Ồ, tôi thích nhuộm cá vàng. Đó là một cách tuyệt vời để thêm một số màu sắc và cá tính cho tủ quần áo của bạn. Chắc chắn rồi. Đó là một cuộc trò chuyện vui vẻ, Anna. Tôi sẽ theo dõi những xu hướng này. Ở đây cũng vậy, John. Thời trang luôn phát triển. Thưởng thức thử nghiệm với các phong cách mới. Bài 17. Gần đây bạn đã đọc truyện tranh nổi tiếng nào chưa? Này Anna, gần đây bạn đã đọc truyện tranh nổi tiếng nào chưa? Vâng, tôi đã bị cuốn hút bởi loạt phim Infinity Gauntlet. Nó là một phần của vũ trụ Marvel và nó thật quyến rũ. À, tôi đã nghe những điều tốt về điều đó. Đó là về chiếc găng tay mạnh mẽ mang lại cho người đeo những khả năng đáng kinh ngạc, phải không? Chính xác. Thanos, nhân vật phản diện chính, tìm cách thu thập tất cả các viên đá vô cực để có được sức mạnh tối thượng. Cốt truyện rất mạnh liệt. Nghe có vẻ như một bài đọc ly kỳ. Gần đây tôi đã tham gia loạt phim Watchmen. Đó là một cuốn tiểu thuyết đồ họa đen tối và thô bạo với các nhân vật phức tạp. Ồ, tôi đã nghe nói về Watchmen. Nó được biết đến với sự khám phá sâu sắc về các vấn đề đạo đức, phải không? Vâng, đó là đúng chỗ. Nó đi sâu vào sự phức tạp của các siêu anh hùng và hậu quả của hành động của họ. Nghe có vẻ hấp dẫn. Tôi sẽ phải kiểm tra nó. Bạn đã bắt gặp bất kỳ truyện tranh đáng chú ý nào khác chưa? Chà, loạt phim Saga đã được giới thiệu rất nhiều cho tôi. Đó là một vở opera không gian với sự pha trộn giữa các yếu tố khoa học viễn tưởng và giả tưởng. Tôi cũng đã nghe những điều tuyệt vời về Saga. Nó được biết đến với những nhân vật xây dựng thế giới độc đáo và hấp dẫn. Chắc chắn rồi. Nó cũng nằm trong danh sách đọc của tôi. Có truyện tranh nào khác mà bạn đã thưởng thức không? Tôi đã theo dõi loạt phim Mad Mike 4. Phim kể về một cô gái tuổi teen tên là Kamala Khan, người phát hiện ra mình có sức mạnh thay đổi hình dạng. Nghe có vẻ như một loạt phim thú vị và mạnh mẽ. Sự thể hiện trong truyện tranh là rất quan trọng. Chắc chắn rồi. Thật sảng khoái khi thấy các nhân vật đã giang thu hút sự chú ý vì vậy, bất kỳ khuyến nghị nào khác. Chà, Batman, Thế Kỷ Linh Dốc là một tác phẩm kinh điển. Đó là một bộ phim kinh dị tâm lý đi sâu vào câu chuyện nguồn gốc của Joker. À, tôi đã nghe nói về cái đó. Batman và Joker luôn có những động lực mạnh liệt như vậy. Tôi sẽ thêm nó vào danh sách của tôi. Tuyệt vời. Tôi hy vọng bạn thích nó. Thật vui khi thảo luận truyện tranh với cô, Anna. Tương tự như vậy, John. Truyện tranh có một phương tiện kể chuyện phong phú như vậy. Chúc bạn đọc sách vui vẻ. Bài 18. Bạn đã bao giờ cắm trại trong vài ngày chưa? Này Anna, bạn đã bao giờ cắm trại được vài ngày chưa? Vâng, tôi có. Tôi thích dành thời gian trong thiên nhiên. Đó là một cách tuyệt vời để thư giãn và ngắt kết nối với sự hồi hả hàng ngày. Điều đó nghe có vẻ tuyệt vời. Tôi đã nghĩ đến việc đi cắm trại trong 3 ngày. Bạn có lời khuyên nào không? Chắc chắn rồi. Đầu tiên, hãy lập danh sách kiểm tra các vật dụng cần thiết như lều, túi ngủ, thiết bị nóng ăn và thực phẩm. Ý hay. Còn vị trí thì sao? Có khuyến nghị nào cho chuyến đi cắm trại 3 ngày không?
Tìm một khu cắm trại với cách tiện nghi như nhà vệ sinh và nguồn nước. Nó sẽ làm cho kỳ nghỉ của bạn thoải mái hơn, đặc biệt nếu đó là lần đầu tiên của bạn. Điều đó có ý nghĩa. Tôi sẽ tìm kiếm các khu cắm trại cung cấp những tiện nghi đó. Những hoạt động nào chúng ta có thể làm trong 3 ngày? Có rất nhiều lựa chọn. Bạn có thể đi bộ đường dài, câu cá hoặc thậm chí đi ra ngoài tại một điểm danh làm thắng cảnh. Chỉ cần đảm bảo kiểm tra các quy định địa phương và hướng dẫn an toàn. Đi bộ đường dài nghe có vẻ tuyệt vời. Tôi sẽ chuẩn bị một vài đôi giày và quần áo thoải mái cho việc đó. Còn bữa ăn trong chuyến đi thì sao? Lên kế hoạch cho các bữa ăn đơn giản dễ chuẩn bị. Bạn có thể mang theo thực phẩm đóng gói sẵn, bánh sandwich và đồ ăn nhanh. Đừng quên mang theo đủ nước. Ghi chú. Tôi sẽ lập kế hoạch thực phẩm và đóng gói cho phù hợp. Có điều gì khác tôi nên ghi nhớ không? Nhớ mang theo thuốc chống côn trùng, kem chống nắng và bộ sơ cửu. Tốt hơn hết là bạn nên chuẩn bị cho mọi tình huống. Tôi sẽ thêm những mục đó vào danh sách kiểm tra của tôi. Cảm ơn lời khuyên, Anna. Tôi đang mong chờ chuyến đi cắm trại. Chào mừng bạn, John. Tôi chắc chắn bạn sẽ có một khoảng thời gian tuyệt vời. Tận hưởng 3 ngày của bạn trong thiên nhiên. Bài 19, tôi vô tình làm vỡ một ly nước. Anna, đoán xem chuyện gì đã xảy ra trước đó. Tôi vô tình làm vỡ một ly nước. Ồ không, thật sao? Thật không may. Anh ổn chứ? Vâng, tôi ổn. May mắn thay, tôi đã không bị thương. Nhưng bây giờ tôi có một mớ hỗn độn phải dọn dẹp. Tôi có thể tưởng tượng. Cách mảnh thủy tinh có thể khó khăn. Đảm bảo đeo găng tay và sử dụng chổi và chảo bùi để làm sạch cẩn thận. Lời khuyên tốt. Tôi sẽ thận trọng hơn. Thật khó chịu vì tôi rất mong được thưởng thức ly nước đó. Tôi hiểu. Tuy nhiên, tai nạn xảy ra. Chỉ cần cẩn thận khi xử lý đồ thủy tinh trong tương lai. Chắc chắn rồi. Tôi sẽ cố gắng tránh niệm hơn. Bạn có lời khuyên nào để ngăn ngừa tai nạn như thế này không? Một điều bạn có thể làm là đậy kính của bạn trên một bề mặt ổn định, cách xa mép. Ngoài ra, hãy thử sử dụng kính trong vỡ hoặc kính nhựa nếu bạn lo lắng về việc vỡ. Đó là một ý tưởng thông minh. Tôi sẽ ghi nhớ điều đó. Cảm ơn vì những lời khuyên, Anna. Chào mừng bạn, John. Tôi có thể giúp gì khác không? Không, đó là tất cả cho bây giờ. Tôi sẽ dọn dẹp mớ hỗn độn và cẩn thận hơn vào lần sau. Nghe giống như một kế hoạch. Hãy cẩn thận và cho tôi biết nếu bạn cần bất kỳ sức trợ giúp nào. Bài 20, tôi đang gặp sự cố với máy tính của mình. Này Anna, tôi đang gặp sự cố với máy tính của tôi. Tôi không thể mở một tập tin mà tôi cần. Ồ không, điều đó thật bực bội. Nó là loại tập tin gì? Đó là một tài liệu Word mà tôi đã làm việc trong nhiều ngày. Tôi thực sự cần truy cập nó. Tôi hiểu mối quan tâm của bạn. Bạn đã thử bất kỳ bước khắc phục sự cố nào chưa? Tôi chưa thử nhiều. Tôi khởi động lại máy tính của mình, nhưng nó không giúp được gì. Có đề xuất nào không? Một điều bạn có thể thử là kiểm tra xem bạn có bản sao lưu tệp hay không. Đôi khi, các phiên bản trước được lưu tự động. Đó là một ý kiến hay. Tôi sẽ kiểm tra thư mục sao lưu ngay lập tức.
Hy vọng tôi có thể tìm thấy một phiên bản cũ hơn của tập tin. Một tí chọn khác là thử mở tab trên một máy tính khác hoặc sử dụng một phần mềm khác hỗ trợ tải liệu Word. Tôi không nghĩ đến điều đó. Tôi sẽ thử nó và xem nó có hoạt động không. Cảm ơn bạn đã gợi ý, Anna. Chào mừng bạn, John. Nếu các bước đó không hiệu quả, bạn có thể cân nhắc liên hệ với bộ phận hỗ trợ kỹ thuật để được hỗ trợ thêm. Đó là một điểm tốt. Nếu mọi thứ khác thất bại, tôi sẽ liên lạc với họ. Hy vọng nó sẽ không đến như vậy. Tôi cũng hy vọng như vậy. Mất các tệp quan trọng có thể gây bực bội. Hãy cho tôi biết nếu bạn cần thêm bất kỳ sự giúp đỡ nào. Chắc chắn rồi, Anna. Tôi đánh giá cao lời khuyên của bạn. Tôi sẽ cập nhật cho bạn về cách nó diễn ra. Bài 21, nộp đơn xin vậy có phức tạp không? Xin chào Anna. Ngày của bạn thế nào? Chào John. Nó đang diễn ra tốt đẹp, cảm ơn bạn. Còn anh thì sao? Tôi cũng tốt. Này, tôi muốn hỏi bạn một cái gì đó. Có phức tạp để đăng ký vậy không? Chà, thoạt đầu nó có vẻ hơi choáng ngợp, nhưng nó không nhất thiết phải quá phức tạp. Nó phụ thuộc vào loại khoản vay và người cho vay. Tôi hiểu rồi. Tôi đang xem xét đăng ký một khoản vay kinh doanh nhỏ và tôi không chắc bắt đầu từ đâu. Đó là mối quan tâm chung, John. Bước đầu tiên là nghiên cứu các nhà cho vay khác nhau và hiểu cách yêu cầu cho vay của họ. Tôi chắc chắn sẽ thực hiện một số nghiên cứu và so sánh các tùy chọn có sẵn. Có tài liệu hoặc tiêu chí cụ thể nào tôi cần chuẩn bị không? Mỗi người cho vay có thể có cách yêu cầu khác nhau, nhưng nói chung, họ sẽ yêu cầu thông tin cá nhân và tài chính của bạn, chẳng hạn như báo cáo thu nhập, lịch sử tín dụng và kế hoạch kinh doanh nếu đó là cho một khoản vay kinh doanh. Điều đó có ý nghĩa. Tôi sẽ thu thập tất cả các tài liệu cần thiết và đảm bảo hồ sơ tài chính của tôi được sắp xếp theo thứ tự. Đó là một cách tiếp cận tốt, John. Chuẩn bị sẽ làm cho quá trình suôn sẻ hơn. Bạn cũng có thể muốn xem xét liên hệ trực tiếp với người cho vay để hỏi bất kỳ câu hỏi cụ thể nào bạn có thể có. Đó là một gợi ý tuyệt vời, Anna. Tôi sẽ liên hệ với họ để làm rõ bất kỳ nghi ngờ nào và hiểu rõ hơn về các điều khoản vay. Tuyệt vời. Hãy nhớ rằng, điều quan trọng là phải đọc và hiểu các điều khoản và điều kiện của khoản vay trước khi tiến hành. Chắc chắn rồi. Tôi sẽ đảm bảo xem xét cẩn thận các điều khoản và yêu cầu làm rõ nếu cần. Đó là cách để đi, John. Nộp đơn xin vay có thể là một bước tiến lớn, nhưng với nghiên cứu và chuẩn bị kỹ lưỡng, nó trở nên dễ quản lý hơn. Cảm ơn lời khuyên của bạn, Anna. Bây giờ tôi cảm thấy tự tin hơn khi tôi có ý tưởng tốt hơn về những gì sẽ xảy ra. Chào mừng bạn, John. Tôi rất vui vì tôi có thể giúp đỡ. Chúc may mắn với đơn xin vay của bạn. Cảm ơn, Anna. Tôi đánh giá cao sự hỗ trợ của bạn. Chúc một ngày tuyệt vời. Anh cũng vậy, John. Hãy chăm sóc và nói chuyện với bạn sớm. Tạm biệt bây giờ, Anna. Tạm biệt, John. Bài 22, ngày làm việc của bạn thế nào? Xin chào Anna. Ngày làm việc của bạn thế nào? Chào John. Đó là một ngày bận rộn, nhưng nhìn chung, nó đã diễn ra tốt đẹp. Còn anh thì sao? Nó cũng khá tốt. Này, tôi muốn hỏi, hôm nay bạn có thời gian sau giờ làm việc không?
Trên thực tế, tôi có một chút thời gian rảnh sau giờ làm việc. Có chuyện gì vậy? Tôi đã tự hỏi liệu bạn có muốn lấy một tách cà phê hay có thể đi dạo trong công viên không? Nghe có vẻ đáng yêu, John. Tôi sẽ thưởng thức một tách cà phê và một cuộc trò chuyện tốt. Tuyệt vời. Có một quán cà phê ấm cúng gần đó. Chúng ta có thể gặp nhau sau giờ làm việc. Điều đó có hiệu quả với bạn không? Chắc chắn rồi. Bây giờ chúng ta nên gặp nhau. 6 giờ chiều thì sao? Điều đó sẽ cho chúng ta đủ thời gian để thư giãn và trò chuyện trước khi quá muộn. Nghe có vẻ hoàn hảo, John. Tôi sẽ gặp bạn ở quán cà phê lúc 6 giờ chiều. Tôi đang mong chờ nó. Tương tự như vậy, Anna. Sẽ thật tuyệt khi thư giãn và bắt kịp. Tôi sẽ gặp lại bạn sau. Hẹn gặp lại, John. Chúc bạn nghỉ ngơi tuyệt vời trong ngày. Cô cũng vậy, Anna. Hãy cẩn thận cho đến lúc đó. Tạm biệt ngày bây giờ, John. Tạm biệt, Anna. Bài 23, tôi đã tự hỏi liệu bạn có muốn đi đến trung tâm mua sắm với tôi không? Anna, tôi đã tự hỏi liệu cô có muốn đi đến trung tâm mua sắm với tôi sau không? Bạn có muốn đi không? Chắc chắn rồi, John. Nghe có vẻ vui. Tôi có thể sử dụng một số liệu pháp bạn là. Tuyệt vời. Có một vài cửa hàng tôi muốn kiểm tra. Chúng tôi cũng có thể ăn trưa ở đó nếu bạn muốn. Nghe có vẻ như là một kế hoạch, John. Tôi luôn tìm kiếm một số món ăn ngon và duyệt qua các cửa hàng. Tuyệt vời. Chúng ta sẽ gặp nhau ở trung tâm mua sắm vào khoảng 2 giờ chiều. Nghe có vẻ tốt, John. 2 giờ chiều phù hợp với tôi. Tôi sẽ gặp bạn ở đó. Hoàn hảo. Tôi sẽ mong chờ nó. Hẹn gặp lại, Anna. Hẹn gặp lại, John. Chúc bạn có một khoảng thời gian tuyệt vời cho đến lúc đó. Cảm ơn, Anna. Hãy cẩn thận. Anh cũng vậy, John. Tạm biệt ngày bây giờ. Tạm biệt, Anna. Bài 24, có giảm giá đặc biệt tại siêu thị hôm nay. Này, tôi muốn cho bạn biết rằng có một mức giảm giá đặc biệt ở siêu thị hôm nay. Ồ, thật á? Điều đó thật thú vị. Chúng ta đang nói về loại giảm giá nào? Đây là ưu đãi mua một tặng một miễn phí đối với các mặt hàng tạp hóa khác nhau, bao gồm đồ ăn nhẹ và đồ uống. Nghe có vẻ như là một điều tuyệt vời, John. Tôi có thể dự trữ một số đồ ăn nhẹ trong tuần. Chắc chắn, đó là một cơ hội tốt để tiết kiệm một số tiền và nhận được những món ăn yêu thích của chúng tôi. Đêm tối đi, John. Tôi sẽ ghé qua siêu thị sau giờ làm việc và tận dụng ưu đãi giảm giá. Tuyệt vời, tôi sẽ gặp bạn ở đó. Sẽ rất tuyệt khi mua sắm cùng nhau và có thể khám phá một số mặt hàng mới. Nghe có vẻ như là một kế hoạch, John. Chúng ta hãy gặp nhau ở siêu thị khoảng 5 giờ 30 phút chiều. Điều đó có hiệu quả với bạn không? Tuyệt vời, Anna. 5 giờ 30 phút chiều đúng rồi. Tôi sẽ gặp bạn ở đó. Tuyệt vời. Mong chờ nó. Hẹn gặp lại, John. Hẹn gặp lại, Anna. Chúc một ngày tuyệt vời cho đến lúc đó. Anh cũng vậy, John. Hãy cẩn thận. Tạm biệt bây giờ, Anna. Tạm biệt, John. Bài 25,
Gần đây bạn đã đến trung tâm mua sắm chưa? Gần đây cô có đến trung tâm mua sắm không, Anna? Vâng, tôi đã đến đó ngày hôm qua. Nó quá đông đúc. Tôi biết, phải không? Có cảm giác như mọi người quyết định đi mua sắm cùng một lúc. Tôi đã gặp khó khăn trong việc tìm chỗ đậu xe. Và khi vào bên trong, rất khó để di chuyển xung quanh. Tôi cũng cảm thấy như vậy. Các lối đi chật kín, và có những hàng dài ở mỗi cửa hàng. Tôi đã phải đợi một lúc chỉ để thử một vài bộ quần áo. Nó khá bức bối. Tôi có thể tưởng tượng. Thật khó để tận hưởng việc mua sắm khi nó quá đông đúc. Chắc chắn rồi. Tôi nghĩ rằng tôi sẽ cố gắng đi vào cách này trong tuần hoặc sang sớm vào lần sau. Đó là một ý kiến hay. Nó có thể ít đông đúc hơn và yên bình hơn trong những thời điểm đó. Tôi hy vọng như vậy. Sẽ dễ dàng hơn nhiều để duyệt và tìm thấy những gì bạn cần khi không có quá nhiều người xung quanh. Chắc chắn rồi. Hãy lên kế hoạch cho các chuyến đi mua sắm của chúng tôi cho phù hợp để tránh đám đông trong tương lai. Nghe có vẻ như là một kế hoạch, John. Hãy hướng đến những trải nghiệm mua sắm yên tĩnh hơn và ít bận rộn hơn. Đồng ý, Anna. Nó sẽ thú vị hơn nhiều theo cách đó. Chắc chắn rồi. Chad, tôi sẽ ghi nhận điều đó cho lần tiếp theo tôi đi mua sắm. Cảm ơn vì đã trò chuyện, John. Chào mừng bạn, Anna. Thật tuyệt khi thảo luận về điều này với bạn. Hãy cẩn thận. Anh cũng vậy, John. Chúc một ngày tuyệt vời. Cô cũng vậy, Anna. Tạm biệt. Bài 26, chúng ta cần đến siêu thị để mua thêm thực phẩm. Chúng ta cần đến siêu thị để mua thêm thực phẩm cho ngày mai. Tôi đồng ý, phong đừng thức ăn của chúng tôi đang cần kít cách mạnh hàng thiết yếu. Bạn nghĩ chúng ta nên lấy gì? Có bất kỳ mục cụ thể nào trong tâm trí không? Chúng ta chắc chắn nên dự trữ trái cây, rau và một số lựa chọn protein như thịt gà hoặc đậu phụ. Ý hay. Chúng ta cũng có thể lấy một ít bánh mì, sữa và trứng cho bữa sáng. Và đừng quên lấy một số đồ ăn nhẹ và đồ uống cho giữa các bữa ăn. Đúng vậy, chúng ta nên có một số lựa chọn để ăn vặt. Còn đồ vệ sinh cá nhân và đồ vệ sinh thì sao? Hãy lập danh sách những gì chúng ta cần, bao gồm đồ vệ sinh cá nhân, đồ vệ sinh và bất kỳ vật dụng cần thiết nào khác trong gia đình. Đó là một kế hoạch tốt. Chúng ta có thể xem qua danh sách trước khi đi siêu thị. Và đừng quên kiểm tra bất kỳ triển khẩu hoành ưu đãi nào trong tờ rơi hàng tuần của siêu thị. Chắc chắn rồi. Chúng tôi có thể tiết kiệm một số tiền bằng cách tận dụng những ưu đãi đó. Được rồi, chúng ta hãy chuẩn bị sẵn danh sách và lên kế hoạch đi siêu thị sau ngày hôm nay. Nghe có vẻ như là một kế hoạch, Anna. Chúng tôi sẽ đảm bảo rằng chúng tôi có đủ đồ cho ngày mai. Tuyệt vời. Tôi sẽ bắt đầu lập danh sách ngay lập tức. Hẹn gặp lại. Hẹn gặp lại, Anna. Hãy lấy mọi thứ chúng ta cần. Bài 27, bạn vẫn cần chờ đợi bao lâu? Bạn vẫn cần chờ bao lâu? Tôi không chắc. Đường dây dường như đang di chuyển chặt. Phải mất khá nhiều thời gian. Hy vọng nó sẽ không lâu hơn nữa. Tôi cũng hy vọng như vậy. Hôm nay tôi có một lịch trình bận rộn và tôi cần phải đi sớm. Tôi hiểu.
Chờ đợi có thể gây bực bội, đặc biệt là khi bạn có những việc khác để làm. Chính xác. Nhưng đôi khi, chúng ta chỉ cần kiên nhẫn và chờ đến lượt mình. Đó là sự thật. Đó là một cơ hội tốt để rèn luyện sự kiên nhẫn và dành một chút thời gian để thư giãn. Tôi đoán bạn nói đúng. Tôi sẽ cố gắng tận dụng tối đa thời gian này và giữ bình tĩnh. Đó là tinh thần. Có lẽ bạn có thể sử dụng thời gian này để bắt kịp việc đọc hoặc nghe một số nhạc. Đó là một ý tưởng tuyệt vời. Tôi sẽ lấy cuốn sách của mình ra và thưởng thức một vài chương trong khi chờ đợi. Nghe giống như một kế hoạch. Nó sẽ làm cho sự chờ đợi dễ chịu hơn và hiệu quả hơn. Chắc chắn rồi. Cảm ơn bạn đã gợi ý, John. Thật tuyệt khi có ai đó để nói chuyện trong khi chờ đợi. Chào mừng bạn, Anna. Tôi rất vui vì tôi có thể giúp đỡ. Chúng ta sẽ cùng nhau vượt qua sự chờ đợi này. Vâng, chúng tôi sẽ làm. Và hy vọng nó sẽ không lâu hơn nữa. Thời gian trôi qua khi bạn tham gia vào một cái gì đó. Chắc chắn rồi. Trước khi bạn biết điều đó, sẽ đến lượt bạn. Giữ chặt. Tôi sẽ làm, John. Cảm ơn vì sự khuyến khích. Tôi đánh giá cao điều đó. Không có vấn đề gì, Anna. Chúng ta cùng nhau làm việc này. Hãy tận dụng tối đa nó. Đồng ý, John. Hãy luôn tích cực và kiên nhẫn. Bài 28, chúng ta sắp đến rồi sao? Chúng ta sắp đến rồi sao? Tôi nghĩ vậy. Theo GPS, chúng tôi chỉ cách đợi vài phút. Thật tốt khi nghe. Tôi đang đói và mong muốn được đến đích. Tôi cũng vậy. Tôi không thể chờ đợi để thử món ăn tại nhà hàng mới mà chúng tôi đã nghe rất nhiều về. Tương tự ở đây, tôi nghe nói họ có những đánh giá tuyệt vời và một lựa chọn thực đơn tuyệt vời. Thật thú vị khi thử những địa điểm mới và khám phá hương vị mới. Chắc chắn rồi. Khám phá các món ăn khác nhau là một trong những điều yêu thích của tôi. Của tôi cũng vậy. Tôi rất vui vì chúng tôi luôn sẵn sàng cho những cuộc phiêu lưu ẩm thực cùng nhau. Chắc chắn sẽ thú vị hơn khi chia sẻ những trải nghiệm này với ai đó. Tôi đồng ý, nó làm tăng thêm niềm vui và tạo ra những kỷ niệm lâu dài. Chúng tôi rất may mắn khi có nhau làm đối tác ẩm thực. Chắc chắn rồi. Chúng tôi đang ở đây, kéo vào bãi đóng xe. Chúng tôi đã đến. Tuyệt vời. Hãy đi và thỏa mãn vị giác của chúng ta. Tôi không thể chờ đợi. Tôi cũng không. Hãy cùng nhau vào và thưởng thức một bữa ăn tuyệt vời. Đúng vậy, Anna. Hãy làm cho trải nghiệm ăn uống này không thể nào quên. Tôi chắc chắn là sẽ như vậy, John. Hãy đi và thưởng thức một số món ăn ngon. Hãy làm đi, Anna. Bon appetit. Bài 29, bạn đã tìm thấy khu cắm trại chưa? Bạn đã tìm thấy khu cắm trại chưa? Vâng, tôi nghĩ tôi đã tìm thấy nó. Tọa độ GPS dẫn tôi đến vị trí này. Điều đó thật tuyệt. Đây có phải là một nơi thích hợp để cắm trại? Nó có vẻ đầy hứa hẹn. Nó được bao quanh bởi cây cối và có một không gian mở đẹp để dừng lều. Tuyệt vời. Có nguồn nước gần đó như sông hoặc hồ không? Vâng, tôi thấy một con sông chỉ cách đây một đoạn đi bộ ngắn. Nó hoàn hảo để cầu ca hoạch bơi lội.
Đó là một phần thưởng. Chúng tôi có thể tận hưởng một số hoạt động dưới nước trong khi chúng tôi đang cắm trại. Chắc chắn rồi. Và phần tốt nhất là khu vực này có vẻ yên bình và tránh xa tiếng ồn của thành phố. Đó chính xác là những gì chúng tôi đang tìm kiếm, một lối thoát yên tĩnh trong tự nhiên. Tôi rất vui vì tôi tình cờ gặp địa điểm cắm trại này. Có vẻ như nó sẽ là một trải nghiệm tuyệt vời. Chắc chắn là vậy. Chúng ta có thể đi bộ đường dài, nướng kẹo dẻo trên lửa trại và thư giãn. Tôi không thể chờ đợi để ngắt kết nối với thế giới bận rộn và đắm mình trong thiên nhiên. Tôi cũng không. Sẽ thật sảng khoái khi nghỉ ngơi và tận hưởng sự đơn giản của cuộc sống ngoài trời. Tôi đồng ý, John. Hãy bắt đầu thiết lập trại và tận dụng tôi đã vị trí đẹp này. Nghe có vẻ như là một kế hoạch, Anna. Hãy tận hưởng cuộc phiêu lưu cắm trại của chúng tôi một cách trọn vẹn nhất. Đúng vậy, John. Hãy tạo ra những kỷ niệm khó quên trong khung cảnh thanh thản này. Tôi rất mong chờ điều đó, Anna. Hãy bắt đầu và đón nhận tinh thần cắm trại. Bài 30, ví mới của bạn là bao nhiêu? Ví mới của bạn là bao nhiêu? Nó đã được bán, vì vậy tôi đã mua nó với một mức giá tuyệt vời. Thật tuyệt vời. Bạn đã trả bao nhiêu cho nó? Tôi đã trả $50 cho nó. Ban đầu nó là $100, vì vậy tôi được giảm giá 50%. Đó là một thỏa thuận tuyệt vời. Bạn đã tiết kiệm được khá nhiều tiền. Vâng, tôi thực sự hài lòng với giá cả. Thêm vào đó, tôi yêu thiết kế và chất lượng. Nó trông rất tuyệt đối với bạn. Bạn đã thực hiện một giao dịch mua hàng thông minh. Cảm ơn, John. Tôi rất vui vì bạn cũng nghĩ như vậy. Chắc chắn rồi. Thật tuyệt khi tìm thấy những món hời tốt và nhận được giá trị cho số tiền của chúng tôi. Tôi đồng ý, điều quan trọng là phải chú ý đến chỉ tiêu của chúng ta và đưa ra những lựa chọn khôn ngoan. Chắc chắn rồi. Tất cả là tìm kiếm sự cân bằng giữa chất lượng và khả năng chi trả. Nói tốt lắm, John. Tôi thực sự hài lòng với chiếc ví mới của mình. Nó đáng giá. Tôi rất vui khi nghe điều đó, Anna. Thưởng thức sử dụng nó. Cảm ơn, John. Tôi chắc chắn sẽ. Đó là một trong những phụ kiện yêu thích của tôi bây giờ. Tôi có thể hiểu tại sao. Nó phù hợp với bạn một cách hoàn hảo.